Alo, alo, vâng, xin chào toàn thể tất cả quý anh chị em. Xin chào toàn thể tất cả mọi người đã cùng một lần nữa cùng quay trở lại với kênh soi cầu Thăng Long của mình trong buổi tối của ngày hôm nay. Buổi tối của ngày mùng 5 tháng 5 năm 2020 anh chị em nhé. Và lần đầu tiên cho phép mình thay mặt cho đội ngũ soi cầu và đội ngũ làm kênh xin gửi tới tất cả quý anh chị em mà lần trên kênh của một buổi tối thật là vui vẻ, thật là hạnh phúc, thật là an yên an lành với người thân và gia đình anh chị em nhé. Chúc cho tất cả anh chị em nào đang soi bầu thoát được những cầu kèo chuẩn để có thể vào bờ an toàn anh em ạ. Và hiện tại cũng đã là khá là muộn rồi thì mình cũng đã lên video phân tích cầu kèo cho số cho tất cả anh chị em những con số để đánh cho ngày mai anh chị em nhé. Thì đầu tiên cho phép mình xin điểm của cái bảng trả thưởng ngày hôm nay. Bảng trả thưởng ngày hôm nay có những con số gì và bắt được những con gì cho tất cả anh chị em luôn anh chị em nhé. Thì đầu tiên là chốt số ngày thứ ba ngày mùng 5 tháng 5 năm 2020 anh chị em nhé. Trên đây mình về dạng năm số là 56872, năm càng 8 đầu 7 đuôi 2, in cho tất cả anh chị em bộ đề 22 anh chị em nhé. Bộ đề 22 nằm trong cái bộ đề, nằm trong cái đường đề là 22. Và tâm càng ngày hôm nay in bạch thủ ba càng cho tất cả anh chị em là bạch thủ ba càng 872 và bạch thủ đến cho tất cả anh chị em là bạch thủ đến 72 anh chị em ạ. Và đến với lô tô. Còn lô tô ngày hôm nay thì nhìn chung ở đây thì như ngày hôm qua là đầu 4 và đầu năm, đầu 4 và đầu năm thì ngày hôm nay là lặng câm về một nhảy cho anh chị em nhé. Thì nhìn chung thì ngày hôm nay thì từ đầu 4 và đầu năm thì về ngày hôm nay về khá là ít nháy. Đầu không, đầu 8 cũng vậy. Thì mình xin điểm qua từng đầu cho tất cả anh chị em nhấn mạnh tình con nào ngày hôm nay luôn anh chị em á. Thì đầu tiên đầu không ngày hôm nay về con 03 và 08. Đầu 1 về con 10. Đầu 2 về con 20, 22, 2 nháy, 25, 26 và con 29, đặc biệt con 22. Chúc mừng tất cả anh chị em ngày hôm nay ăn được con 22, 2 nháy anh chị em nhé. Và con đầu 3 về con 37, 3 nháy. Niềm vui nhân đôi, niềm vui nhân bài cho tất cả anh chị em. Ở đầu 3 về con 37, 3 nháy anh chị em nhé. Anh chị em ngày hôm nay đánh con 37 xin chúc mừng tất cả anh chị em. Đầu 4 về con 42. Đầu 5 về con 50. Đầu 6 về con 61, 63 và 65. Đầu 7 với con 71 hai nháy và con 72. Đầu 8 với con 80 và con 88. Đầu 9 với con 93 ba nháy, 98 hai nháy anh chị em nhá. Đầu 9 này ngày hôm nay thì giống khá là giống đến cái đầu 2 ngày hôm qua anh chị em ạ. Đặc biệt con 22 ngày hôm qua với 3 nháy thì ngày hôm nay nó chạm với tất cả anh chị em là 2 nháy con 22 anh chị em nhá. Thì nhìn chung hầu như trên bảng trả thưởng ngày hôm nay thì nó cũng chạy dài cũng khá là đẹp. Cho nên là anh chị em ngày hôm nay thì cũng cân nhắc vào tiền anh chị em nhá. Thì tiếp theo cái chương trình làm video thì chuyện qua cái phần mà điệu qua cái bảng chốt ngày hôm qua trên kênh mình chốt cho tất cả anh chị em nhá. Ngày hôm qua mình chốt cho tất cả anh chị em ở trên kênh đó là ngày mùng 5 tháng 5, tức là ngày hôm nay mình chốt tất cả anh chị em là con bạch thủ lô 92 và con 29 anh chị em nhé. Con 92 và con 29 thì ngày hôm nay trên kênh không ăn rất tiếc là không ăn được con 92 và con 29 thì tương bừng gì chớ con 29 anh chị em nhé. Con 29 ngày hôm nay trên kênh ăn được con 29 một nháy VE. Con 29 VE về cho tất cả anh chị em ở cây dại là cây dại là dại nhất của anh chị em nhá. Về cho tất cả anh chị em là dại nhất. Chúc mừng tất cả anh chị em mà theo trên kênh của Thăng Long là con 29 con lót này là con 29 anh chị em nhá. Tiếp tục cho tất cả anh chị em đó là con xong thủ lô 7667 anh chị em ạ. 676 và con 67 thì 76 và 67 thì ngày hôm nay thì con 76 rất tiếc không về và con 67 cũng không về anh chị em nhá. Chia buồn cho tất cả anh chị em theo trên kênh của Thăng Long ở trên kênh là không ăn được con 67 và 76 anh chị em nhá. Xin lỗi và chia buồn cho tất cả anh chị em. Tiếp tục với tất cả anh chị em là ăn được chạm đề đó là ăn được chạm 7 và chạm 2 anh chị em nhá. Ngày hôm nay tương bừng thì nhớ ăn được chạm 7 và chạm 2, chạm 7 và chạm 2 ăn cho tất cả anh chị em còn chạm 7 và chạm 2 ăn trực tiếp ăn được bạch chủ đề cho tất cả anh chị em là ăn được con bạch chủ đề 72 luôn anh chị em nhá. Đặc biệt ăn được con bạch chủ đề chúc mừng tất cả anh chị em ngày hôm nay đã ăn được chạm đề ở trên kênh ăn bạch chủ đề trên kênh của Thăng Long và ăn được tràn đề là ăn được con 2712 ở trên tràn đề của Thăng Long anh chị em nhá. Và hiện tại thì Thăng Long đang chốt số Zalo đó là số Zalo 033 390 546
chốt số lấy phí sau trở qua anh chị em nhá. Anh chị em nào mà còn bí cầu đoạn số chưa có những con số nào để đánh thì hãy vào Zalo của Thăng Long. Thăng Long sẽ cho tất cả anh chị em những con số chuẩn để đưa tất cả anh chị em vào bờ anh chị em nhá. Lưu ý cho tất cả anh chị em là số của Thăng Long là số sau thì quay để đánh lừa đảo, cho tất cả anh chị em yên tâm lấy những con số để đánh anh chị em nhá. Thì anh chị em nào xem kênh thì nhớ cho Thăng Long xin một nút like, ký kênh để cho kênh của Thăng Long nhanh phát triển anh chị em ạ. Thì hiện tại cũng đã là khá là muộn rồi, cho nên là Thăng Long cũng chuyển qua phần mà soi cầu và chốt số cho tất cả anh chị em nhanh. Tất cả anh chị em biết được những cái đường cầu nào, những con số nào để đánh cho ngày mai luôn anh chị em nhé. Thì đầu tiên là phần lô tô. Thì ngày hôm nay Thăng Long chế độ mới những cắt bắt cầu lô, những cái đường cầu lô cho tất cả anh chị em. Bởi vì là thời đoạn video của hạn cho nên là Thủ Đức Thăng Long cũng sẽ nêu những cái đường cầu mới, những cái con số mới, những cái cách làm mới cho tất cả anh chị em theo dõi và học hỏi những cái cách bắt anh chị em nhé. Thì đầu tiên Thủ Đức sẽ Thăng Long sẽ nêu ra từng cái đường cầu bắt những cái con số cho tất cả anh chị em luôn, nêu ra trước những cái con ngày hôm nay về con nào bắt cho tất cả anh chị em nhé. Đầu tiên là đầu không ngày hôm nay về con 03 và 08. Thì ngày hôm nay Thăng Long sẽ bắt cho tất cả anh chị em hai cái đường cầu, đó là con 06 và con 03 anh chị em nhé. 06 và con 03. Lưu ý cho Thăng Long đó là con 03 cầu cơ màu gạo tiền cho tất cả anh chị em đánh vào ngày mai. Cơ màu gạo tiền anh chị em nào trùng cầu trùng số thì theo, không trùng cầu trùng số chỉ dừng ở mức tham khảo. Và hiện tại con 03 ngày mai đường cầu về cũng khá là đẹp, ăn cũng khá là dài ngày rồi, đường cầu ăn cũng khá là dài ngày rồi, cho nên anh chị em ngày mai mà chưa có số nào đấy thì hãy vào Zalo của Thăng Long để ăn được những con số anh chị em nhé. Tiếp tục là đến đầu 1. Đầu 1 ngày hôm nay về con 10. Thì ngày hôm nay Thăng Long sẽ bắt cho tất cả anh chị em hai đường cầu đầu 1, đó là đường cầu con 13 và đường cầu con 16 anh chị em nhé. Lưu ý cho Thăng Long là con 16. Ngày mai cầu cơ màu gạo tiền cho tất cả anh chị em đánh đó là con 16 anh chị em nhé. Anh chị em nào trùng cầu trùng số thì theo, không trùng cầu trùng số thì chỉ dừng ở mức tham khảo anh chị em ạ. Tiếp tục để đầu 2. Đầu 2 ngày hôm nay về con 20, 22, 2 nháy, 25 và 26, con 29 anh chị em nhé. Tương mừng từ chớ. Đầu 2 về 6 nháy anh chị em nhé. Tiếp theo là chị tiếp tục là chị hai đường cầu đầu 2 luôn cho tất cả anh chị em. Thì ngày hôm nay Thăng Long sẽ chỉ tất cả anh chị em hai cái đường cầu. Còn là đường cầu con 22 luôn rồi, lại là cái đường cầu 22 mà đường cầu con 27 anh chị em nhé. 22 và 27 anh chị em lưu ý con 22 luôn rồi cho Thăng Long. Thì ngày mai anh chị em nào trùng cầu trùng số con 22 được vào tiền, không trùng cầu trùng số thì dừng là mức tham khảo anh chị em nhé. Tiếp tục là đến đầu 3. Đầu 3 ngày hôm nay về con 37 3 nhà anh chị em ạ. Thì ngày mai anh chị em nào kết có 37 này thì không ạ, thì ngày mai có thể vào tiền tiếp tục nhá. Con 37 lưu ý cho các anh chị em là con 37 và con 32 lưu ý con 37. Ngày mai lô rơi con lô rơi 37 ngày mai khả năng về cũng khá là cao. Thì theo kinh nghiệm thì ngày mai có 37 rồi về chạy về thì anh chị em nào trùng cầu trùng số thì có thể đánh được con 37, không trùng cầu trùng số thì dừng là mức tham khảo thôi anh chị em nhé. Tiếp tục cho tất cả anh chị em, tiếp tục trên video cho tất cả anh chị em, đó là đường cầu ở đầu 4. Đầu 4 ngày hôm nay với con 42. Thì ngày mai Thăng Long sẽ bắt cho tất cả anh chị em hai đường cầu đầu 4, đó là con 46 và con 48. Đã bị anh chị em lưu ý cho Thăng Long nhá. Con 48 cầu cơ màu gạo tiền cho tất cả anh chị em đánh vào ngày mai. Con 48 anh chị em nào trùng cầu trùng số thì nhau, không trùng cầu trùng số thì chỉ dừng là mức tham khảo cho anh chị em nhé. Tiếp tục đến đầu 5. Thời gian khá là muộn rồi cho nên là Thăng Long sẽ làm nhanh video để mà sản xuất video nhanh cho tất cả anh chị em biết được những cái đường cầu những con số nào để đánh cho ngày mai trên kênh anh chị em nhé. Và lưu ý cho tất cả anh chị em thêm một lần nữa trên kênh Thăng Long chỉ bắt những con số mang tính chất tham khảo thôi. Anh chị em mà trùng cầu trùng số thì theo, không trùng cầu trùng số thì dừng ở mức tham khảo, mà trùng cầu trùng số thì đánh vào nhẹ nhẹ vào 50 điểm, không vào lớn tránh vào lớn dễ gây tiền mất tật mang. Và anh chị em nào chưa có số để đánh thì hãy vào Zalo của Thăng Long, Zalo 033 Zalo của Thủ Đức, Zalo của Thăng Long để biết được con số anh chị em nhé. Tiếp tục là đến đầu 5 ngày hôm nay về con 50. Thì ngày hôm nay sẽ có hai đường cầu đầu 5, đó là đường cầu con 55 lô kép với đường cầu con 57. Lưu ý cho Thăng Long là con 55 anh chị em nhé. Ngày mai anh chị em là trùng cầu trùng số con 55 thì có thể vào tiền được rồi. Trùng cầu trùng số theo, không trùng cầu trùng số thì chỉ dừng ở mức tham khảo anh chị em nhé. Tiếp tục cho video là đầu 6 ngày hôm nay về con 61, 63 và con 65. Thì ngày hôm nay
Hiện tại ba cái con này cũng về cũng khá là đẹp rồi, thì ngày hôm nay tiếp tục là bắt được các anh chị em một cái đường cầu là đường cầu con 63 và đường cầu con 66 lô kép. Và anh chị em lưu ý cho tôi Trang Long là con 66 lô kép. Ngày mai anh chị em là trùng cầu trùng số theo, không trùng cầu trùng số thì chỉ dừng là mức tham khảo của anh chị em nhé. Cầu cơ mà còn tiền cho ngày mai anh chị em đấy. Ở đầu 6 còn là con 66 anh chị em nào. Cách soi cầu bắt cầu đổi mới cho tay anh chị em. Trùng cầu xem những con số nào thì có thể vào tiền anh chị em nhé. Tiếp tục để đầu bài. Đầu bài ngày hôm nay về con 71 hai nhảy con 72 về giải đặc biệt, thì ngày hôm nay Thăng Long sẽ trị tất cả anh chị em hai đường cầu. Đường cầu con 76 và đường cầu con 78. Lưu ý Thăng Long là con 76. Cầu cơ mà gọi tiền cho tất cả anh chị em để vào ngày mai. Trùng cầu trùng số tiếp theo, không trùng cầu trùng số chỉ dừng là mới tham khảo anh chị em nhé. Trùng cầu trùng số thì vào nhau nhẹ vào 50 điểm. Vui vẻ giải trí. Một cốc bia, một ly trà đá thôi anh chị em ạ. Bởi vì đây là chính con số mang tính chất tham khảo cho nên anh chị em cân nhắc trước khi vào tiền anh chị em nhé. Tiếp theo video là đầu 8. Đầu 8 ngày hôm nay với con 80 và con 88. Thì ngày hôm nay Thăng Long sẽ bắt được các anh chị em hai đường cầu. Ở đầu 8 là con 83 và con 85. Lưu ý con 85 anh chị em nhé. 85 cầu khá là đẹp. Anh chị em nào trùng cầu trùng số thì nhau, không trùng cầu trùng số chỉ dừng ở mức tham khảo. Bởi vì đây chỉ là những con số mang tính chất tham khảo nên anh chị em cũng cân nhắc vào tiền. Vào tiền nhẹ nhẹ, tránh vào tiền mất kẹo tiền mất tần mai anh chị em nhé. Tiếp theo là đầu 3, đầu 9 là cái đầu cuối cùng ở trong ba lô tô ngày hôm nay. Về con 93 hạ 3 nháy, con 98 2 nháy anh chị em nhé. Thì ngày hôm nay sẽ có một cái đường cầu khá là đẹp. Đường cầu lô rơi hết anh chị em nhé. Đó là đường cầu con 93 và đường cầu con 98, lưu ý con 93. Chung anh chị em ngày mai thấy kết của 93 không ạ? Kết thì cứ vào tiền anh chị em nhé. Vào 50 điểm, vui vẻ giải trí, một cốc bia, một ly trà đá thôi anh chị em nhé. Anh chị em nào mà không thuộc cầu chỉ dừng là mức tham khảo thôi anh chị em ạ. Tránh vào tiền để kẹo tiền mất tật mang anh chị em nhé. Còn tiếp theo cái phần cho cầu một chốt số thì của lô tô thì tiệu có phần chạy đặc biệt cho tất cả anh chị em. Tiếp theo cái đường cầu chạy đặc biệt thì ngày hôm qua cũng là một ngày mà cái đường cầu ngày hôm qua là cũng ăn là một cầu, cái đường cầu khá là suôn sẻ rồi. Thì ngày hôm nay Thăng Long sẽ tiếp tục bắt cho tất cả anh chị em một cái đường cầu tiếp. Đây, Thăng Long sẽ bắt cho các anh chị em. Đầu tiên bắt ra tất cả anh chị em nhé. Đầu tiên đây Thăng Long sẽ lấy những con số đây: 56 79 02 01 82 và còn 38 anh chị em nhé. Và Thăng Long sẽ nối lại cho tất cả anh chị em xem luôn. Bắt được những cái đường cầu nào? Đầu tiên là đầu 6 là báo có 1 và 6 thì ngày mùng 1 tháng 5 nó là về chạm trực tiếp là chạm 6. Tiếp theo 9 là 7 là báo của 2 và 7 thì ngày mùng 2 là về chạm báo của nó là chạm 2. Tiếp tục 2 là bóng của 2 và 7 thì ngày 3 là về chạm bóng của nó là chạm 7 chạm nhé. Tiếp tục 1 là bóng của 6 và 1 thì ngày mùng 4 là về chạm bóng của nó là con 62. Và đầu tiếp theo là chạm 2 là bóng của 7 và 2 thì ngày mùng 5 tức là ngày hôm nay là về chạm trực tiếp và chạm bóng của tất cả anh chị em ăn tứ bừng nhớ con 72 anh chị em nhé. Thì ngày mai anh chị em là trùng cầu trùng số những cái đường cầu này. Cái đường cầu này là cái đường cầu kết trong ngày hôm nay, đó là con đường cầu chạm 3, chạm 8. Đường cầu chạm 3 và chạm 8. Đường cầu chạm 3, chạm 8 và tiếp theo một đường cầu nữa đó là đường cầu chạm 0 và chạm 5 anh chị em nhé. Đường cầu chạm 0 và chạm 5. Đây là những cái đường cầu mà ta đọc kết trong ngày mai. Anh chị em nào mà cảm thấy hai cái đường cầu, bốn cái đường cầu này mà đẹp thì có thể vào tiền, vào 50 điểm, hàng đầu 50.000 tùy theo mà số vốn anh em đang có anh chị em nhé. Thì tiếp theo video chuyển đến phần chốt số, chốt những con số đẳng cấp uy tín ở trên kênh cho tất cả anh chị em luôn. Đây, sau cầu Thăng Long chốt số tham khảo cho tất cả anh chị em vào ngày mùng 6 tháng 5 năm 2020 anh chị em nhé. Và bạch thủ lô Thăng Long bắt cho tất cả anh chị em vào ngày mai. Bạch thủ lô là con bắt từ bạch thủ lô cho tất cả anh chị em là bạch thủ lô con 45. Bạch thủ lô cho tất cả anh chị em, bạch thủ lô con 45 anh chị em nhé. 45 và con lót cho các anh chị em là con 46. Sang thủ lô bắt cho tất cả anh chị em ở trên kênh đây là con sang thủ lô 97 979 anh chị em nhé. Con trong thủ lô 97 và 79 như vừa đây tôi đức là nó Thăng Long là nó được là bắt cho tất cả anh chị em những cái chạm đó là chạm 8, chạm 3, chạm 5 và 0 anh chị em nhé. Và chạm D là con
tám ba tám tám ba tám tám năm tám tám không tám ba năm ba ba không ba năm không năm năm không năm anh chị em nhé. Và đây là những cái dàn đề mà Tuấn Đức Thăng Long chốt cho ngày mai cho tất cả anh chị em thêm. Anh chị em nào mà trùng cầu trùng số những con số Thăng Long chốt ở trên đây thì có thể vào tiền vào 50 điểm 50 ngàn tùy theo số vốn anh em đang có, và tránh vào lớn dễ gây tiền mất tật mang, bởi vì đây chỉ là những con số mà tính chất tham khảo thôi. Có anh chị em nào mà bí cầu đọc số chưa có những con số nào để anh cho ngày mai thì em vào Zalo của Thăng Long, Zalo 0333 390 546, Zalo đẳng cấp uy tín chất lượng, đưa tất cả anh chị em những con số, bắt cho tất cả anh chị em những con đề, đưa tất cả anh chị em vào bờ anh chị em nhé. Và lưu ý cho tất cả anh chị em là Zalo của Thăng Long luôn là Zalo thu phí sau. Anh chị em vào Zalo thì yên tâm lấy những con số chuẩn để đánh và không lo bị lừa đảo anh chị em nhé. Bởi vì Thăng Long làm cái nghề này lấy uy, lấy tín và lấy chất lượng cho tất cả anh chị em, đưa tất cả anh chị em vào bờ. Và anh chị em đang xem video thì nhớ cho Thăng Long xin đúng like, một nút đăng ký kênh để cho kênh của Thăng Long nhanh phát triển anh chị em nhé. Và anh chị em đang xem trên kênh thì nhớ cho kênh soi cầu Thăng Long, kênh hơn 1000, kênh 1001 sắp gửi lên 1000 sai thấp, và kênh soi cầu Thăng Long của Tuấn Đức của Thăng Long lên một cách nhanh chóng để mà anh chị em nhớ like hai kênh để mà một trong hai kênh bị trục trặc không được video thì Thăng Long sẽ lên một trong hai kênh còn lại để mà phân tích những cái cầu kèo bắt cho tất cả anh chị em tiếp theo anh chị em nhé. Và cuối video thì xin chúc tất cả anh chị em ngày mai một ngày mùng 6 tháng 5 năm 2020, một ngày tưng bừng trí nhớ đánh đề, đánh lô thằng lô, đánh đề thằng đề. Chúc tất cả anh chị em ngày mai đánh chập kilo, đánh bay chủ đề. Chúc tất cả anh chị em ngày mai đánh thắng đại thắng anh chị em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả anh chị em vào video ngày mai. Xin chào và hẹn gặp lại.